Đi ra thu Hà Nguyễn, hậu duệ của chiến sĩ quân lực Việt Nam Cộng Hòa, sẵn sàng đấu tranh cho những cư dân làm việc chăm chỉ của thành phố Garden Grove để duy trì sự thăng tiến và thịnh vượng. Đi ra thu Hà Nguyễn cam kết quan tâm đến vấn đề sức khỏe, chi phí đại học và tiền tiết kiệm khi về hưu, cũng như sự phát triển của các tiểu thương. Hãy dồn phiếu cho đi ra thu Hà Nguyễn cho chức vụ thị trưởng thành phố Garden Grove để cùng nhau xây dựng tương lai tốt đẹp hơn cho bản thân và cộng đồng chúng ta. Kính chào quý vị đồng hương, tôi Philip Nguyễn, ứng cử nghị viên thành phố Garden Grove, địa hạt 2, trên tinh thần đoàn kết để tranh đấu cho quyền lợi an sinh xã hội và an bình chung của xã hội chúng ta. Xin đồng hương hãy dùng phiếu bầu cho Philip Nguyễn. Philip Nguyễn xin chân thành cảm ơn lá phiếu của quý vị đồng hương. Chúng tôi hân hạnh giới thiệu đến các bạn các dịch vụ của văn phòng công ty chúng tôi: DMV, sang tên xe, bảo hiểm, dịch thuật, các dịch vụ pháp lý và đầu tư. Với phương châm phục vụ uy tín, tận tâm và giá cả phải chăng, chúng tôi cam kết rằng dịch vụ của chúng tôi sẽ đem lại sự thỏa mãn cho quý khách. With delicate scents like rosehip, pearl powder, aloe vera, cherry blossom, royal jelly and honey, Lover Care will make you love your skin again. Lover Care. Love to care. Chương trình đầu tư cổ đông với mức vốn từ 150.000 đô. Quyền lợi thẻ xanh 10 năm, hoàn vốn sau thời hạn đầu tư, lợi nhuận hàng năm, định cư cho cả gia đình. Quy trình hồ sơ đơn giản, hiệu quả, liền mạch. Hãy hành động ngay từ bây giờ để hiện thực hóa ước mơ. Chuyển hàng nhanh nhất và chuyên nghiệp nhất với mạng lưới kết nối từ Hoa Kỳ đến Việt Nam. Chúng tôi đã dời về 14211 Beach Boulevard, thành phố Westminster. Hãy ghi danh lấy hàng tại vietlinkglobal.com 714-901-9019. Kính thưa quý đồng hương, chúng tôi là cựu nghị viên Phát Bùi, vừa mãn nhiệm kỳ 8 năm phục vụ cư dân. Này tiếp tục dấn thân tranh cử thị trưởng thành phố Garden Grove. Là thị trưởng, chúng tôi quyết tâm bảo vệ an ninh cho cư dân thành phố bằng cách mạnh tay giải quyết nạn vô gia cư, tăng cường thêm cảnh sát, truy bắt tội phạm, kể cả tội trộm cắp dưới 1.000 đô, cải thiện thời gian duyệt xét xây thêm nhà ADU xuống còn vài tuần. Xin đồng hương hãy dồn phiếu trước ngày 5 tháng 11 cho Phát Bùi, một người tận tâm, nhiều kinh nghiệm và luôn phục vụ cho cộng đồng. This is only one instance of the reality that East Bay residents have to face right here, right now. Are you going to accept this reality for generations to come? Or do you want change? My name is Dr. Jennifer Tran, and I'm running for Congress to represent you. Join me if you want sensible solutions and real progress. Đây là một cái thực tế mà người dân tại Oakland đang đối diện hàng ngày. Quý vị muốn tiếp tục chấp nhận cái thực tế này hay không? Hay là muốn thay đổi? Tôi là tiến sĩ Jennifer Trần và tôi đang ra tranh cử cho chức vụ dân biểu Quốc hội Liên bang khu vực 12. Hãy tham gia cùng với tôi nếu quý vị muốn thay đổi. Bố bắt đầu bố làm cái chương trình nha. I start talking to the Ông Trump ngày hôm nay sẽ nói chuyện ở Scranton, Pennsylvania, quê nhà của
Tổng thống Joe Biden. Hôm nay thì bão Milton bắt đầu đánh vào bang Florida. Được xem là cơn bão lớn nhất trong thế kỷ này, đánh vào Florida ngay sau cơn bão Helene cách đây chỉ khoảng chừng dưới 2 tuần. Hai cơn bão đánh vào liên tục như vậy cho nên là rất là nhiều những cái đồn đoán về kể cả những cái thuyết âm mưu về cái chuyện mà người ta tạo ra bão để mà đánh vào Florida, đánh vào những tiểu bang hoặc là những thành phố đảng Cộng Hòa vân vân. Tất nhiên là không phải như vậy rồi. Ông Trump đang trong điều nhảy. Chắc chắn là ông sẽ nói đôi chút về cái vấn đề bão đang tới, cũng như là nhiều khả năng sẽ chỉ trích phía đảng đang cầm quyền về cái vấn đề đối phó với bão. Luôn luôn là phải như vậy. Bản nhạc chấm dứt và ông bắt đầu tiến lên bục nói chuyện. Wow. Hello everybody. Xin chào mọi người. You know, this was supposed to be a little gathering in like a plant. Đây chỉ là tính ra là đáng lý làm một cái chỗ nhỏ thôi. Nhưng mà bây giờ có rất là nhiều, cả nhiều người bên ngoài nữa cơ. Well, I want to thank everybody and I want to say a very very special hello to Scranton and also to. Cảm ơn mọi người rất nhiều. Xin chào Scranton, Pennsylvania. Turn this sucker up, please. Turn it up. Get this mic turned up because I. Mở cái microphone lớn lên đi. Lớn lên. I've never heard that before. Turn it up. Bật nó to lên. It's great to be back. Thật là tuyệt vời quay trở lại đây. Với hàng ngàn người, những người Mỹ chăm chỉ làm việc. Chúng ta sẽ thắng ở Pennsylvania và thắng cái bà Kamala Harris dối trá. Bà ấy là một người dối trá để mà làm cho nước Mỹ vĩ đại trở lại. Mọi người biết đó, cái bầu cử sớm sẽ đang gửi ra đó. Nói cho mọi người biết chúng ta đang được tăng lên. Mà nói là mình là một điểm thấp hơn, mọi người hãy ra ngoài bầu phiếu đi. Chúng ta đang tăng cái chỉ số của chúng ta đang tăng ở trong các thống kê. Ở Pennsylvania, Arizona, chúng ta đang có những cái số tăng cao lắm. Tờ New York Times chạy tựa là chúng ta đi xuống một chút xíu. New York Times là cái tờ báo mà đang rơi rụng. You remember in 2016 they had to do an editorial apologizing to their readers because they said he's going to lose. Nhớ năm 2016 họ phải viết một cái trang phải xin lỗi độc giả của họ vì họ nói là ông sẽ thua mà ông sẽ thắng. No, I came on today to the plane and Susie and everybody says, "Sir, you're up in this poll, you're up in this poll, you're up in this." Hôm nay tôi đi lên trên máy bay thì mọi người nói là tăng thế này, tăng thế kia. I'm losing by a whisker. They hope. No, they're fake news. You know they're all fake news. Cái bọn tin giả đó, nó hy vọng là tôi thua. They're the enemy of the people. Bọn chúng là kẻ thù của nhân dân. Mọi người có nghe rõ hay không? Nghe rõ tiếng của tôi và tiếng của diễn giả ông Trump hay không?
cho biết đánh số 1 nhé. November 5th, that's called our big poll. That's the real poll, right? And they're going to cheat like hell and everything else. You know, if they only cheat a lot, we're in great shape. Nếu mà họ ăn gian càng nhiều, chúng ta càng tốt. Record-setting numbers, which they're capable of doing, I can't promise, but they are cheaters. That's the way they do. When they have Bọn their chúng first là những cái bọn ăn gian. Our first meeting is where would be a good place to go? How about Scranton? You know what their first meeting is? Their first meeting is, how do we cheat? How do we cheat? That's all they. Because you know, when you think about it, who can win with high taxes, open borders, allowing? Ai mà có thể mà thắng được khi mà đánh thuế cao rồi mở cái biên giới ra? Ông đang muốn nói tới đối thủ của ông đó. Over 13, many of them have murdered more than one person. Is there anybody in Những cái bọn mà qua đây rồi tội phạm nó giết còn hơn một người nữa. Phải đuổi chúng ra khỏi đây. Chúng ta mà thắng ở Pennsylvania, chúng ta thắng toàn bộ. Và thuế của mọi người sẽ đi xuống. Có một cái bộ chuyện mà mọi người có thể nghe, có người biết, có người không đó. Chúng tôi đã ở cái chỗ đó vào thứ Bảy, ông nói vào chỗ Butler, và chỗ quay trở lại lúc mà bị bắn hụt đó. Chúng tôi đã quay trở lại đó và vinh danh cái người mà bị ngã xuống cái hôm đó và gia đình của họ. Những người bị thương thì đã được bác sĩ chữa trị. Họ đang bình phục lại tốt lắm. Họ đã nói với tôi là 3 người chết. Tôi nói ôi thật là không có tốt lắm. Đạn đã bắn vãi tứ tung ở đó mà. Họ nói là 3 người bị tử vong, nhưng mà cuối cùng thì đã được cứu sống được 2 người. Có một cái chuyện mà tôi không có nói bữa trước, nó không thích hợp để nói. Tôi một người bạn của tôi rất là giàu nói với tôi là có thể tặng cho gia đình đó tiền không? Và ông ấy đưa tôi một cái check ngân phiếu 1 triệu đô. Chúng tôi sẽ tặng lại một chút xíu cho cái gia đình bị thương. 2 gia đình bị thương. Cái gia đình mà bị qua đời thì đã được 5 triệu đô rồi. Đây là một cái phong trào tuyệt vời nhất trong lịch sử của đất nước chúng ta. Nhìn cái bọn tin giả kìa. Tôi luôn nói như thế này. Họ cứ nói là ông Donald Trump nói giáo, nói dối này nọ. Bà Kamala thì bà nói dối tất cả. Bà nói bà làm việc cực khổ ở McDonald's, bà có làm đâu. Tất cả những mùa hè, mùa đông tôi phải làm ở McDonald's. Bà nói như vậy. Mà thật ra bà chả bao giờ làm ở đó. Bà nói dối mà cái tụi này có nói đâu. It's so simple. It's so easy to understand. She said she worked like a dog in McDonald's. Bà nói bà đã làm cực như con chó ở McDonald's. That's better than some complex long story that I have to before we get to the fact that she's a no good liar. Bà ấy là một cái người nói dối mà không có tốt. Tôi không có thích bà. She's just led the worst rescue operation in history.
in North Carolina. Bà ấy làm một cái And we have another chiến big dịch one coming in, but the worst one in North Carolina cứu is rất là tệ hại ở North Carolina. It was pieces of Florida got hit. I mean, it's incredible. Rồi bây giờ đây là ở Florida đang bị đại bão đánh vào. They say they had no money. You know where they gave the money? To illegal immigrants coming in. Người ta không có tiền mà thế mà họ lại đưa tiền cho những người mà đến đây một cách bất hợp pháp. Mà trong số đó rất là nhiều người là những cái bọn thành viên của băng đảng. Cái tội phạm ở các nơi khác, các nước khác nó giảm là tại vì đâu? Nó tới đây. Chúng ta chào đón tất cả mọi người. Nó đi từ Congo, từ Trung Đông, từ Á Châu, từ khắp nơi, kể cả Nam Mỹ nữa. Có nhiều người tưởng là chỉ có từ một vài nước Nam Mỹ thôi, mà thật ra từ khắp nơi. Họ nghĩ rằng là chúng ta có những cái kẻ ngu dốt đang lãnh đạo đất nước này, như là ông Joe buồn ngủ. Ông ấy nhìn có vẻ gọi là dù sao cũng là nhìn có vẻ còn hay hơn là bà Kamala nữa. Ông ta bây giờ bắt đầu có vẻ nhìn thấy có vẻ là đẹp trai hơn rồi đó. Và ông ấy còn ghét bà nữa. Tôi nghĩ rằng ông ấy ghét bà lắm. Ông đấy bị lật đổ mà. Ông ấy xạo nói là ông ấy có gọi là tự nguyện, nhưng thật ra ông bị lật đổ. That's what they did. And they said, you're sick, you're not going to go on. He got 14 million votes. Ông ấy có 14 triệu phiếu bầu mà họ nói là ông ấy không được đi tiếp tục nữa. Đây là một sự lật đổ. Có thể gọi là đó là một cuộc đảo chính đó. David, you're an expert on this stuff, right? Wouldn't you say? First coup in the history of America. Đây là cuộc đảo chính đầu tiên trong lịch sử nước Mỹ. I just said, do me a favor, you got to see this, because we had over 100,000 people in a beautiful area, but not exactly highly populated. They came from all over, 100,000 people inside it. Now take a look. Hãy tưởng tượng chúng ta có hàng trăm ngàn người tới từ khắp nơi ở đâu đó tới, chứ không phải tới ở nước Mỹ. Họ đang chiếu trên màn hình đó, nhưng mà cái máy quay họ không có chĩa lên màn hình. Không biết là họ chiếu cái gì trên màn hình nữa. Cái đó có phải là một something không? We have some very big ones coming. We have some very big ones coming. We just rented Madison Square Garden. We're going to make a play. We're going to make a play for New York. Hasn't been done in a long time. It hasn't been done in many decades, but we're going to make. How could New York be run worse than it is, right? With all the làm sao mà New York có thể tệ hại hơn bây giờ được nữa? And we're going to make a play, and let's see. I mean, I think that, you know, the migrants have taken over Madison Avenue. Tôi nghĩ rằng là những người mà di dân bất hợp pháp họ đã chiếm lĩnh luôn cả những cái nơi ở Madison Square, là cái nơi mà trung tâm của New York. So we're going to go Madison Square Garden. We went to the Coliseum, Nassau Coliseum. We could have filled up the Nassau Coliseum 3 times. It was incredible. We left there a few weeks ago. It was incredible. So we're doing. Chúng ta đã rời cái nơi đó một vài tuần trước đó. Và chúng ta sẽ tới một cái sân vận động ở Atlanta nữa. Cái đám đông rất là đông. Ông đang nói tới những cái đám đông mà ông đi vận động tranh cử đó. Ở New Mexico, Minnesota, where this lunatic comes from. Hoặc là những cái nơi mà những cái bọn tội phạm đi tới nữa. Supposed to be the opposite way, right? If Kamala Harris gets 4 more years, she will annihilate the Pennsylvania energy industry, plunging
Bà Kamala mà thắng mà bà là coi như là sẽ hủy cái việc mà khai thác nhiên liệu của Pennsylvania. Bà ấy đã hủy hoại cái San Francisco rồi. She shouldn't be here. We shouldn't be. You know, how would you like to be me? We spent $150 million destroying Biden, which wasn't that hard, actually. All you had to do is hold up his record. But we had the debate, and then after the debate, he was down so much, and they went to him, and that's when they went to him. So we get rid of him. This is like a fighter. A fighter's doing badly. He's losing badly. And Dana White says, well, you know what I'll do? I'll put in another fighter to fight. Giống như là trận đấu vậy đó, khi mà họ thua một cái người nào đó, họ lại đưa cái người khác ra. Nhưng mà mọi người đã bắt đầu nhận ra rồi, bà ấy có một cái ngày rất là tệ hại ngày hôm qua. She's spending $93 billion in a short, but their ultimate plan is for $94 trillion to be spent. Bà ấy đã xài hết 93 tỷ cho ba cái chuyện gọi là sanh gian lận, nhưng mà thật ra cái kế hoạch của họ là 94.000 tỷ. They'll have a nice clear atmosphere because that's what they're doing. They're sacrificing our military and everything else. These people are crazy. She said repeatedly that she wants to ban fracking her whole life. Bà nói rất là nhiều lần là bà sẽ chống khai thác dầu đá phiến. You know, I flew over some of those beautiful windmills. They're falling down, by the way. They're all over the place. They're all over the place. That gorgeous, beautiful Pennsylvania countryside. They got these big ugly suckers hanging down. They're rusting. Rồi bây giờ những cái nơi mà rất là đẹp đồng quê của Pennsylvania họ dựng lên những cái máy cái điện gió rất là xấu xí. Rồi nó quay chậm chậm vậy đó. Nhưng mà rồi nó cũng bị rỉ sét đi. Nhưng mà đó cũng là một cái thứ mà năng lượng mắc tiền nhất. Những cái mà năng lượng gió đó. Thật là mắc tiền. Rất là mắc. Cả một cái thứ toàn là những cái thứ mà điên khùng không à. Ông đang nói về cái vấn đề những cái kế hoạch mà năng lượng thay thế đó. Nếu mà không có gió thì là những cái cối xay gió nó không hoạt động được, không có xem được tivi à. Chúng ta phải thông minh, không thôi là chúng ta sẽ mất cái đất nước này đi. Chúng ta sẽ phải đi ra bầu để mà gọi là tẩy sạch mấy cái chuyện điên khùng này. Nếu mà chúng ta không có quét sạch nó đi thì nó sẽ rất là chậm trễ rồi. Mặc dù chúng ta lại có rất là nhiều dầu ở dưới đất của chúng ta. Vì họ nói tới xe điện, rồi họ nói tới cả xe chạy bằng hydrogen nữa. Nhưng mà cái vấn đề mà nếu mà xe chạy bằng hydrogen mà nó nổ một phát á, là mình sẽ không còn nhận ra mình đâu nữa. Tôi sẽ không chấp nhận để cho bà ấy vào cái xe hydrogen, xe nước. And as we speak, Kamala is crushing Pennsylvania with a natural gas export ban. You know about that, right? Trong khi chúng ta nói chuyện thì bà ấy ngăn cấm Pennsylvania khai thác dầu tự nhiên. I am committed to passing a Green New Deal and finally putting an end to fracking once and for all. Tôi muốn sẽ cấm cái xả dầu đá phiến một lần và cho tất cả.
một lần và mãi mãi. I am offering a Green New Deal that has been described as one of the most aggressive and progressive. Bà muốn nói tới là bà sẽ áp dụng cái chính sách về năng lượng xanh một cách tuyệt đối. What is the solution for voters who have jobs and interests in the fossil fuel industry? Giving the workers an ability to transition into the jobs of the future. Can we afford it? Of course we can afford it. It's not about a cost. Bà muốn đưa cái năng lượng xanh thay thế cho năng lượng dầu. Đó là cái vấn đề mà hai phía tranh cãi. Bà muốn nói cấm khai thác dầu đá phiến. Kamala's fracking ban would kill jobs and raise gas prices. Kamala doesn't give a frack about you. Only President Trump will bring back Trump's strong economy. Chỉ có ông Trump mới đem lại cái vấn đề khai thác dầu. Nhưng mà giờ đây thì bà Kamala Harris đã có thay đổi về cái quan điểm đó. Chúng ta đã làm rất tốt năm 2016. Nhưng mà họ đã phá đi, mà cho chúng ta sẽ không có để cho nó sự phá hoại đó nữa. Khi mà chúng tôi thắng là sẽ đào dầu, khoan dầu. Chúng ta sẽ có độc lập về năng lượng. Chúng ta đã có sự độc lập đó 4 năm trước đây. Nếu mà bà ấy mà thắng thì coi như là giá cả sẽ tăng lên và cuộc đời của mình sẽ bế mạc. Chúng ta có một cái những người đang rất là yêu đất nước ở đây. Tới cái cuối của cái bài nói chuyện diễn thuyết của tôi là mọi người phải rất là lo lắng luôn á. Bà ấy sẽ không bao giờ để cho quý vị khai thác dầu nữa. Chúng ta khai thác dầu nữa. Even now, Kamala's Green New Deal mandates are regulations that are impossible to enforce. As an example, forcing power plants to shut down all across the country. More than 50 plants have recently. Bà ấy đã làm cho đóng cửa biết bao nhiêu cái nhà máy khai thác dầu trên toàn đất quốc gia. All you have to do with her is say like all the things she's going to do this, she's going to do that. Why the hell didn't you do it? Bà cứ nói là bà làm thế này, làm cái kia, bây giờ bà hứa. Tại sao mà trong 3 năm nay, mấy năm nay bà không làm? Rồi tự nhiên bây giờ nói là làm. Tôi đã xây 500 dặm đường bức tường. Human trafficking, mostly in women, by the way. That includes, so when women say, oh, I don't know if I like Trump, I was the one, that is the most heinous thing. Human trafficking, mostly in women, mà họ để cho vấn đề mà buôn người qua và nạn nhân của nạn buôn người là đa số là phụ nữ. Họ chấp nhận để cho cái đất nước này nó bị nhiễm độc ở cái biên giới. They're waiting for me. At some point, I'll be on it. But you know, they're doing these things. Nobody can understand it. It doesn't make sense. Họ làm những cái điều mà chả có nghĩa lý gì hết trơn, không ai hiểu nổi. Như là mở biên giới. And literally, by the time I must be. Và thực ra là mà như mỗi khi mà tôi chấm dứt cái bài diễn thuyết là tôi tức như điên vậy đó. Last year, Pennsylvania's largest coal-fired power plant shut down in Homer City, throwing hundreds and hundreds of workers out. Mới cái năm trước thôi đó là Pennsylvania phải đóng những cái nhà máy khai thác năng lượng và bao nhiêu người đã phải thất nghiệp. Ông có phải là cái ông đó không? Ông đó bây giờ trở thành nổi tiếng rồi đó. Ông là cái người đã đứng đằng sau tôi đó hả? À, ông nói về cái ông mà đứng đằng sau cái hôm mà bị bắn đó.
What's your first name? Tên của ông là gì? What's your name? Tên của ông là gì? This guy, Ông này đó, he became like more famous than me because ông là trở thành nổi tiếng còn hơn tôi nữa. do we have time? Yes. Chúng ta có thời gian không vậy để The hell tôi with nói. these things. They're boring. Very boring. Now this guy, Ông này nè, the guy. No, I'm looking at him in the audience. I see him, but when the shots were fired, khi mà cái tiếng nổ đó, cái súng nổ ra đó, everyone flees. Now, mọi người phải bỏ đi, bỏ chạy. Tremendous crowd. That horrible day, actually, horrible day. Đó là một ngày tệ hại. Tremendous crowd. He was behind me. Ông ấy ngay đằng sau tôi á. Two, 3 times the size of this. It was Ở cái phía như thế này nè. 99% of the audience was out there. But this guy, Nhưng mà ông này nè, standing up. So they say that đứng lên. shot is fired in a stadium like a soccer game. Everyone, they call them stampede. They stampede, they get out, and a lot of people get killed. They get crushed, they get stepped on. Nobody left. Thường những cái mà sân vận động mà có vấn đề là người ta bỏ chạy đạp nhau mà chết. Còn cái kỳ này ở đây chả có sao cả. Không có ai bỏ đi cả. Và rất là nhiều những cái tiếng đạn nổ ra đó. Và chúng ta quay lại thấy thì thấy ông này. Mọi người đứng lên vỗ tay cái ông đó. Ông này nói là chắc là lần sau là phải cho cái ông đó cái chỗ tốt á. Ông này đó, ở đằng sau á, kế bên một cái người phụ nữ. Ông ấy chẳng những đã không bỏ đi rồi còn đứng lên nữa. Đứng lên ngó qua ngó lại như thế này. Ông ấy biết chuyện gì đã xảy ra rồi. Ông ấy nhìn để mà tìm cái ông đó, nhưng mà thật ra là cái người bắn thiện xạ đã hạ cái tên đó rồi. Và ông này thì tôi nói rằng là ông ấy tôi muốn ông ấy là người mà ở cái nơi với tôi. Trong khi đạn bắn tứ phía thì ông chỉ muốn tìm cái ông đó đâu. Xin cảm ơn ông. Xin cảm ơn. Tôi yêu những người như vậy. Ông ấy như là một người nổi tiếng rồi. The head of the plant at Homer City said that Kamala's EPA had imposed a, quote, excessive economic and operational burden. It wasn't possible to keep it open. It's being done on purpose. They're taking plants that are perfectly good, that are not polluting any more than anything else would, and they're closing them up, and they're forcing you to use energy that's 10 times and 20 times more expensive and doesn't even. Họ làm một cách cố tình, họ đóng những cái nhà máy sản xuất năng lượng của chúng ta lại, rồi họ bắt họ thay thế xài cho những cái loại năng lượng mà cả hàng 10-20 lần mắc hơn. Một cách không cần thiết. Hãy cố gắng giữ cái nhà máy đó lại thêm một vài tháng nữa đi. Chúng ta sẽ lại giữ cái đó, sau đó chúng ta sẽ giữ đó lâu dài nữa. Tôi có nói với những người ở North Carolina đang rất là tuyệt vọng đó. Hãy cố gắng thêm vài tháng nữa. Mọi thứ sẽ tốt đẹp lại. Họ đã xài hết cái số tiền của họ đi. Họ không còn cái người làm việc, không còn gì cả. Chúng ta đã làm rất là tốt cái thời ông Trump trước kia. Giá năng lượng đã tăng lên 50% dưới thời bà Kamala Harris. Chúng ta sẽ không còn cái gì nữa, không còn nhà, không còn đất nước nữa. Chúng ta không để cho bà ấy làm được những cái điều như vậy nữa.
bad news. She doesn't even know where the hell she is. Bà chả hiểu bà làm cái gì. You ask her a question, she's like a vacuum. What? No, I don't want to be nice, you know. Somebody. Tôi không có muốn là lịch sự gì cả. I don't care. Tôi không có quan tâm cái chuyện lịch sự gì hết. Một cái ông đã tới với tôi nói chuyện là thưa ông cần phải lịch sự hơn. Anyway, so today I make Pennsylvania this promise. I will stop the energy price hikes. Tôi sẽ hứa với lại Pennsylvania là tôi sẽ chấm dứt cái chuyện mà gia tăng giá cả năng lượng. Has very cruelly closed. I mean, you know, they don't know. There are thousands of jobs involved, people that have worked there for 25 years or longer, and we're not going to let it happen. I will terminate the Green New Scam immediately. Tôi sẽ chấm dứt cái sự mà cái kế hoạch gian lận về năng lượng xanh, kế hoạch lừa đảo đó. Chúng ta sẽ có năng lượng sạch sẽ, chúng ta sẽ có nhiều công việc. Công việc chúng ta nó sẽ dội trở lên. I will end the destruction of our electrical grid. They are destroying our grid. It's already in bad shape. I'll tell you right now. But they cái mạng lưới điện của chúng ta đã bị hủy hoại biết bao nhiêu rồi. Tôi sẽ gây dựng nó trở lại. I'm just thinking. We're talking about all electric, and I love electric cars. You know. Tôi thì cũng thích xe điện đó. Elon is great. Như là ông Elon chẳng hạn, ông đó là rất là tuyệt vời. But you know what? Nhưng mà I like them for what the market is. There's a market. I think they're great. I think it's incredible. But the long distances and they are more expensive to make. Nhưng mà nó mắc tiền hơn để mà làm, và coi như là nếu mà để chạy xa thì nó không có tiền. Elon Musk, he went to that rally. I think he had the greatest time he's ever had. Did you see? Ông Elon cũng tới cái buổi biểu tình của tôi đó. Tôi nghĩ rằng ông ấy đã có một cái thời gian rất là tuyệt vời nhất trong đời ông. Anh nhảy lên luôn. Anh thấy lên thấy cái đám đông, anh khoái, anh nhảy tưng tưng lên. Ông ấy đã có một thời gian tuyệt vời và ông ấy đội cái nón đen. Và cái nón ghi là Make America Great Again, làm nước Mỹ vĩ đại trở lại. Ông ấy thích cái nón đó lắm. Dark MAGA, tức là MAGA màu đen tối. Chúng ta đã bán hết 20.000 cái nón trong mấy ngày qua. Tôi còn không biết là mình có cái nón đó nữa. But he's also, I will tell you, you know, there is, the funny thing with Elon, he never, with all I talk about electric cars, and I'm totally for electric cars for the, you know, whatever. Tôi nói rằng là tôi là ủng hộ xe điện. You can't do that, like the mandate. We're not doing mandates. Nhưng mà chúng ta không có bắt buộc. So just so you understand, so he never wants, and he's a friend of mine. He's great. Ông ấy là bạn của tôi mà. Ông ấy ủng hộ tôi rất là nhiều. Anh nói rằng là chúng ta sẽ mất cái đất nước chúng ta nếu không bầu cho ông Trump. Ông ấy là Elon Musk đó. Một cái công ty lớn như Tesla làm rất là nhiều những cái xe tốt. Anh ấy chưa bao giờ nói với tôi là hãy làm gì cho nó dễ dàng cho đối với xe điện. Ông ấy chưa bao giờ hề nói tôi nói một câu như vậy cả. Mọi người thích ảnh mà tôi cũng thích ảnh nữa. Anh ấy chưa bao giờ yêu cầu tôi một cái điều gì mà gọi là làm cho anh ấy cả. Đừng có làm cái gì.
Ông nói đừng đề cập tới xe điện nữa. We're going to have everything. We will make Pennsylvania an energy supplier to the entire world. Chúng ta sẽ làm cho Pennsylvania là cái nơi cung cấp năng lượng cho nước ngoài luôn. Phải xuống 50%. Your prices will be cut in half. Now she, on the other hand, if her mandate, look, number one, you won't have any energy because they can't produce enough. No matter what they did. Còn với phía bên bà kia thì mọi người sẽ không có đủ năng lượng đâu, họ chẳng bao giờ sản xuất. Nó sẽ tăng gấp đôi, gấp ba, gấp tư. Chúng ta có nhiều cái vàng đen, vàng lỏng ở dưới lòng đất của chúng ta, nhiều hơn tất cả các đất nước nào khác. But for that to happen, the people of Pennsylvania have to tell Kamala Harris that we've had enough. We think you're a horrible person. Nhưng mà để cái điều đó xảy ra thì dân Pennsylvania phải nói với lại bà Kamala là bà ấy là tệ hại. Chúng tôi nghĩ là bà nói dối. Bà không phải là người nói, bà không hơi thông minh, bà là người ngu dốt của cái đất nước này. Và chúng ta sẽ nói là Kamala, bà đã bị đuổi việc. Get out of here, chạy ra chỗ khác đi. Cút đi chỗ khác đi. Get the hell out. Hãy cút đi. Despite all of the devastation she's caused your Commonwealth, bất kể những cái điều mà bà đã làm tệ hại cho cái đất nước của các bạn, cái tiểu bang của các bạn, bây giờ họ chiếu những cái cảnh của bà ấy. Họ chiếu lại một cái phỏng vấn mới đây ở trên 60 phút ở trên truyền hình mà ông Trump cho rằng là cái buổi trả lời phỏng vấn rất là tệ, mặc dù những câu hỏi rất dễ. Tôi nghĩ là cái người hỏi câu hỏi mà nó còn ngu hơn là bà Kamala luôn. Thật là một cái người đàn bà không ngu. Tôi xin lỗi các phụ nữ ở đây nha, nhưng mà bà đó là đúng là cái bà ngu. So think of this, what she said. No, I can't think of anything. Did you see she froze? Mọi người có thấy bà ấy là dừng lại không? Và cái máy nhắc chữ của bà ấy bị tắt đi, cho nên bà phải dừng lại, bà đợi. Và 32 xong rồi bà dừng lại. Bà ấy đã hoảng loạn. Now, when you do this stuff, I would say probably about 15% of the time the teleprompters, they go out. Tôi nói quý vị là nếu mà đọc cái mấy chữ thường khoảng 15% thời hiệu là máy bắt nhắc chữ nó bị hỏng. Ông Biden cũng rất là tệ với lại những cái máy nhắc chữ, nhiều khi nó không có mở hiện lên thì coi như ổng bị đứng lại. Và ông ấy cũng chẳng kiếm được cái cầu thang để đi xuống nữa. Chúng ta sao có nhiều cái cầu thang xung quanh cái bục này quá vậy? Tôi chả hiểu cái quái gì đây. Bữa đó là mật vụ họ làm tốt, họ lên họ dẫn ông đi mất tiêu. Ông ấy bây giờ nhìn có vẻ khỏe khoắn hơn hồi xưa đó. Hai người họ sẽ có một cái lần mà cãi nhau lớn trước khi mà bỏ phiếu. Họ mới dẫn ông đi vào một cái buổi họp báo, rồi ông cứ nói là đây là một buổi họp báo.
Ông Trump đang chê ông Biden chậm rãi đó. Ông ấy thật là một ông lão buồn bã. Afghanistan có phải là một cái sự kiện tệ hại, nhục nhã cho chúng ta không? Để lại bao nhiêu tỷ đô la vũ khí để lại. Và cái sự xâm lấn từ cho biên giới của chúng ta. Bao nhiêu là bọn tội phạm nó phóng vào đất nước ta một cách tự do. Bà ấy đã thất bại ở trong cái 3 năm đó của bà. 325.000 trẻ con nó bị qua đây và nó bị mất tích. Tôi chẳng biết họ ở đâu. Có thể là chết. Và họ bị làm nô lệ tình dục hoặc là làm nô lệ. 325.000 đứa trẻ có thể gọi là đầy cả một cái vận động trường đó. 325.000 đứa. Và bố mẹ của chúng nó cũng mong muốn tụi nó quay lại mà. Vào cái bọn đưa tin giả hiệu này không bao giờ đưa tin. Đây là một cái điều lớn nhất. Nhưng mà bọn nó vẫn nói là bà ấy không có gì cả. Và cái lạm phát là tệ hại nhất trong cái lịch sử của chúng ta nữa. Lạm phát nó thực sự là đã hủy hoại cái giới trung lưu của chúng ta. Rồi cái vụ chiến tranh Ukraine thì sao? Nói mà tôi là tổng thống thì đâu có xảy ra. Họ còn không biết cái Ukraine là như thế nào. Như vậy thì cũng vẫn là ok với bà ấy. Bà ấy chả biết bà ở đâu cả. Ông đang diễn tả lại cái thái độ của bà Kamala khi mà trả lời phỏng vấn. How about the fact that the United States is a laughingstock all over the world, right? How about she failed on the witch hunts against her political opponent, me? The first time that they've ever done that. They do it in other countries, like in third world, banana republics. The witch hunts, I call it the witch hunts against The witch hunt. Săn lùng phù thủy. And yet Biden's document case, they ruled on him. They said he's guilty, right? Oh, he had documents for 50 years. He should, and I had the Presidential Records Act. I was totally allowed to do it. Anyway, my case was won. He lost his case. What they said is that he's incompetent, essentially. They said he's got no memory and all sorts of other things, and therefore we shouldn't send him to court. They said he wasn't fit to stand trial. Họ nói rằng là ông ấy không có đủ cái khả năng để mà ra tòa, nhưng lại để cho ông ấy làm lãnh đạo đất nước như là tổng thống. Họ nói rằng là ông ấy không có đủ khả năng, không có đủ trí nhớ, nhưng mà vẫn làm tổng thống là sao? Những cái số tiền cực lớn trong những cái kế hoạch năng lượng xanh lừa đảo thì sao? Kamala Harris could not think of one thing that she would do differently. Bà Kamala Harris không nghĩ ra được một cái điều gì mà có thể làm khác đi được. Because she could have done it in a nice way. I wish I would have done this on the border. I wish we would have closed up the border. I wish we didn't have the bà ấy lẽ ra phải nói là thế này thế nọ nếu mà so với cái kỳ ông Biden chứ. And I said, well, this will be a good answer. She didn't know what the hell to say.
Đây là cái câu trả lời đúng nhất, là bà ấy chả hiểu cái gì bà làm cả. Tất cả mọi cái thứ lập pháp rồi biên giới rồi nữa, bà ấy chả có làm gì khác đâu. Bà ấy sẽ chả làm gì khác đâu. Theo ý tôi là như vậy đó. Tôi cho rằng là bà ấy đã trả lời cái câu hỏi không có đủ cái khả năng nữa rồi. Bà ấy không có đủ khả năng, không có đủ cái tư cách gì đó để mà làm tổng thống Hoa Kỳ. Tôi biết ông Putin, tôi biết ông Kim Jong-un mà. Bà ấy nói là một cái tình thế rất là khó khăn ở North Korea, ở Bắc Hàn. Có nhớ là cái ông Kim Jong-un không? Nói là tôi có cái nút ông nói là ông có cái nút hạt nhân, tôi có nút hạt nhân gấp mấy lần. Rồi anh ấy gọi cho tôi, thì chúng tôi gặp nhau lần đầu tiên trong lịch sử. Nhớ Rush Limbaugh gọi ông Obama là Hussein Obama không? No. But he told me that the toughest thing when we sit before it's a beautiful thing actually. You know, the president sits with a new president coming in. He said the biggest problem we have by far is North Korea. We didn't have a problem with North Korea. Họ nói là khi mà tôi vào, họ nói là cái vấn đề lớn nhất là North Korea, nhưng mà lúc tôi làm ở đó thì chả có còn cái vấn đề gì đối với lại Bắc Hàn cả. Ông đang kể lại cái lần thứ hai gặp nhau với lại ông Kim Jong-un ở Việt Nam đó. Chúng ta không thể có 4 năm của ông Biden nữa. Chúng ta có một cái người mà không có đủ cái khả năng gì cả. Tôi nghĩ rằng bà ấy còn tệ hơn ổng nữa. Chúng ta không thể chấp nhận để cho chuyện đó xảy ra. Tôi đã bắn hạ, tôi hạ ISIS rồi đó. Họ nói là 4 đến 5 năm mới được, nhưng mà tôi làm mấy tháng rồi. Rồi cái quân đội của chúng ta rất là tốt. Chúng ta phải đợi một chút xíu. Đi ra thu Hà Nguyễn, hậu vệ của chiến sĩ quân lực Việt Nam Cộng Hòa, sẵn sàng đấu tranh cho những cư dân làm việc chăm chỉ của thành phố Garden Grove để duy trì sự thăng tiến và thịnh vượng. Đi ra thu Hà Nguyễn cam kết quan tâm đến vấn đề sức khỏe, chi phí đại học và tiền tiết kiệm khi về hưu, cũng như sự phát triển của các tiểu thương. Hãy dồn phiếu cho đi ra thu Hà Nguyễn cho chức vụ thị trưởng thành phố Garden Grove để cùng nhau xây dựng tương lai tốt đẹp hơn cho bản thân và cộng đồng chúng ta. Kính chào quý vị đồng hương, tôi Philip Nguyễn, ứng cử nghị viên thành phố Garden Grove, địa hạt 2, trên tinh thần đoàn kết để tranh đấu cho quyền lợi an sinh xã hội và an bình chung của xã hội chúng ta. Xin đồng hương hãy dùng phiếu bầu cho Philip Nguyễn. Philip Nguyễn xin chân thành cảm ơn lá phiếu của quý vị đồng hương. Chúng tôi hân hạnh giới thiệu đến các bạn các dịch vụ của văn phòng công ty chúng tôi: DMV, sang tên xe, bảo hiểm, dịch thuật, các dịch vụ pháp lý và đầu tư.
Với phương châm phục vụ uy tín, tận tâm và giá cả phải chăng, chúng tôi cam kết rằng dịch vụ của chúng tôi sẽ đem lại sự thỏa mãn cho quý khách. With delicate scents like rosehip, pearl powder, aloe vera, cherry blossom, royal jelly and honey, Lover Care will make you love your skin again. Lover Care. Love to care. Chương trình đầu tư cổ đông với mức vốn từ 150.000 đô. Quyền lợi thẻ xanh 10 năm, hoàn vốn sau thời hạn đầu tư, lợi nhuận hàng năm, định cư cho cả gia đình. Quy trình hồ sơ đơn giản, hiệu quả, liền mạch. Hãy hành động ngay từ bây giờ để hiện thực hóa ước mơ. Chuyển hàng nhanh nhất và chuyên nghiệp nhất với mạng lưới kết nối từ Hoa Kỳ đến Việt Nam. Chúng tôi đã dời về 14211 Beach Boulevard, thành phố Westminster. Hãy ghi danh lấy hàng tại vietlinkglobal.com 714-901-9019. Kính thưa quý đồng hương, chúng tôi là cựu nghị viên Phát Bùi, vừa mãn nhiệm kỳ 8 năm phục vụ cư dân. Này tiếp tục dấn thân tranh cử thị trưởng thành phố Garden Grove. Là thị trưởng, chúng tôi quyết tâm bảo vệ an ninh cho cư dân thành phố bằng cách mạnh tay giải quyết nạn vô gia cư, tăng cường thêm cảnh sát, truy bắt tội phạm, kể cả tội trộm cắp dưới 1.000 đô, cải thiện thời gian duyệt xét xây thêm nhà ADU xuống còn vài tuần. Xin đồng hương hãy dồn phiếu trước ngày 5 tháng 11 cho Phát Bùi, một người tận tâm, nhiều kinh nghiệm và luôn phục vụ cho cộng đồng. This is only one instance of the reality that East Bay residents have to face right here, right now. Are you going to accept this reality for generations to come? Or do you want change? My name is Dr. Jennifer Tran, and I'm running for Congress to represent you. Join me if you want sensible solutions and real progress. Đây là một cái thực tế mà người dân tại Oakland đang đối diện hàng ngày. Quý vị muốn tiếp tục chấp nhận cái thực tế này hay không? Hay là muốn thay đổi? Tôi là tiến sĩ Jennifer Trần và tôi đang ra tranh cử cho chức vụ dân biểu Quốc hội Liên bang khu vực 12. Hãy tham gia cùng với tôi nếu quý vị muốn thay đổi. Bây giờ thì họ chiếu một cái đoạn về liên quan tới quân đội. Happy Pride. Happy Pride Month, and actually, let's declare it a summer of pride. So you're a killer, sir? Yes, sir. Đoạn có thể nói là quảng cáo liên quan tới vấn đề quân đội. That's a war base. Now let me see your war base. Bullshit. You didn't convince me. Let me see Tất your nhiên là cái quảng cáo nó mang tính hài hước một tí. You will be a minister of death, praying for war. But until that day, you are pukes. You are the lowest form of life on earth. You are not even human fucking beings. You are nothing but unorganized, grabastic pieces of amphibian shit. How to abracadabra these bitches. Muốn nói tới cái việc mà trong quân đội thì nó khác với lại những cái giá trị mà phía đảng Dân Chủ thúc đẩy đó. Đi lính Marine thì phải có những người chàng trai mà mạnh mẽ như vậy, chứ không phải là những chàng trai mà như các cô gái. Nó là có một chút xíu phóng đại thôi nha quý vị. Đó là những cái điều mà xảy ra với đất nước chúng ta, muốn giữ gìn đất nước chúng ta. Bà ấy lại là cái người mà là hoàng hậu về vấn đề tăng thuế. Bà ấy sẽ tăng thuế đây nè, coi nè. Tax bill, and on day one I will repeal that tax bill. Joe Biden and I are about to work to get rid of that tax cut. Joe and I are about to get rid of that tax bill. Chúng tôi sẽ là xóa bỏ cái việc cắt thuế của ông Trump. Everything from a 70 to 80% tax rate. I think that's fantastic. We've got to increase the corporate tax
Chúng ta phải tăng thuế thu nhập nhà cửa, tăng thuế bất động sản, và vào cái vấn đề liên quan tới thuế của tiểu bang nữa, và tăng thuế của doanh nghiệp. We're going to tax what you don't have. That's a sore point, and it's a big deal. Is that something you think she firmly believes in? I think it's part of the proposals of the campaign. Taxing unrealized gains just doesn't seem fair in any sense of the word. I think that this reaction to unrealized gains is a little funny. Cái quảng cáo này muốn nói tới là bà Kamala Harris đã nói nhiều lần trong quá khứ là sẽ tăng thuế. When the value of your home goes up, that's an old when the value of your home goes up, you pay higher taxes even if you don't sell your home. Your value of your home never moves the way the stock moves, the way something else moves. That's always the go-to answer. Under my plan, there will also be a carbon fee. There has to be some connection between. Dưới cái kế hoạch của tôi là có thêm cái chi phí này, chi phí nọ nữa, chi phí về carbon. We have to monitor whether it's going to be passed on to consumers. But I'm going to tell you that should never be the reason not to actually put a fee. And as in particular, không có lý do gì mà không cho thêm những cái chi phí vào nữa. Kamala Harris is going to significantly raise taxes. Bà Kamala Harris sẽ tăng thuế lên rất là nhiều. Will raise families' taxes by nearly $2,600 a year. Sẽ tăng lên 2.580 đô mỗi năm cho mỗi gia đình. Worse with even higher taxes. Taxes are going to have to go up. President Trump thuế phải tăng lên. Taxes again. Trong khi không, ông Trump đi cắt thuế, không đánh thuế vào tiền tiếp, vào overtime cũng như là vào tiền của người cao niên. I've never, I've been involved in politics, not that long on this side, but I've been involved. I've never seen anybody campaign and we're going to raise. Tôi chưa có đi vào chính trị nhiều, nhưng mà tôi chẳng bao giờ thấy một người nào mà đi tranh cử mà bảo là đi tăng thuế mà lại có thể thắng được. David is going to win. You got to get him. You got to get him. I want him to come with me, please. Mọi người phải bầu cho ông David nha. Tôi muốn ông ấy làm việc với tôi. A real hero. Kamala will deliver a 1929 style depression, not recession. Bà ấy sẽ là đưa chúng ta tới năm 1925, cái cuộc đại suy thoái. Low energy costs, low interest rates, low inflation, and the greatest economy in the history of the world, which we had 4 years ago. Chúng ta đã có những cái thời kỳ rất là tốt trong vấn đề thuế rồi mà chúng ta mất đi. I was shaking hands with people back. I said, "How you doing?" We did great 4 years ago, 5 years ago. My company, I made all my money. And now có người nói với tôi rằng họ đã làm tốt, rất tốt vào 4 năm trước. Công ty làm rất nhiều tiền 4 năm trước. Rồi đến khi mà họ lên thì họ làm cho cái gì cũng tăng lên, không thể làm gì được nữa. 10%, but they're not really because you can't get money at 10%. So that means they're higher. 12. How about 13? How about 15? So it means it's much higher. It's not 10%. You can't get the money. Nobody can get the money at 10%. Không ai có thể mà mượn được tiền với là cái giá 10%, 13% tiền lãi cả. And we will have no tax on tips. Và chúng ta sẽ không đánh thuế vào tiền tiếp. Và không đánh thuế vào tiền làm giờ phụ trội cũng như là những cái giờ mà của và của tiền của người cao niên. No tax. Take a look at this comparison chart. There's nothing like a chart. Hãy nhìn vào một cái sự so sánh, cái bảng so sánh này đi. Nhìn vào cái bảng so sánh này. Giữa ông Trump và bà Kamala Harris. Màu xanh là của ông Trump mà màu đỏ là của bà Kamala Harris. Ví dụ như là xóa cái thuế overtime hay là xóa cái thuế cho tiền an sinh xã hội. Chúng ta mang trở lại giàu có cho Pennsylvania. We will have a 15% made in America corporate tax rate. Sẽ làm cho 15% thuế các công ty nếu mà họ làm ở Hoa Kỳ. He wrote a book, The Trump Miracle. Một cuốn sách viết với cái tên là cái sự kỳ diệu của Trump. Melania. Ông nhắc tới bà Melania, bà vợ của ông. Her book is number 1. I got a call today. You know, called me Bill O'Reilly. He called me Bill O'Reilly. Do you know Bill O'Reilly? I like Bill O'Reilly. He's a good man. He's a good man. He went through it.
Ông Bill Larry là một người tốt. Ông ấy chọc tôi là bà Melania, cái cuốn sách của bà ấy còn đã thay thế chúng tôi, cái sách của tôi đứng đầu rồi. Tôi nghĩ rằng bà ấy đã chăm sóc tôi tốt, chứ không thôi tôi đâu có đứng đây để nói chuyện với quý vị nữa. Tôi đã chưa từng nghĩ như vậy, bây giờ tôi mới nhận ra. Then I said, you know what? If we bring it, 21 makes us pretty competitive with the world. Just so you know, our companies are all trying to be stolen. Cái thuế cho doanh nghiệp mà tôi đã mang xuống 21%. Mọi người nói không thể, mà tôi đã mang xuống 21%. Nhưng mà tôi còn đẩy nó xuống 15% thuế doanh nghiệp luôn. Nhưng mà chỉ dành cho những cái công ty nào mà đã làm ở Hoa Kỳ thôi, sản xuất Hoa Kỳ thôi. Vivek, is that good? How about that? You know, I got calls được from không? very smart people like Vivek. Vivek được không? Vivek chắc là ông đang nói tới cái người tranh cử gốc Ấn Độ đó. From 21% all the way down to 15, which makes us just about the most competitive. I think is very few. I mean, certain no great nation, no big nation. We get it all the way down, but you have to make your product here. And I got a call from Wall Street geniuses. Và tôi đã từng nhận một cái cú phone từ một tay thiên tài ở Wall Street. Nobody ever thought about that. We're taking it down from 21 to 15, and then we have to do something very important. Those who don't make Chúng ta mang từ 21% tới 15% rồi chúng ta làm tới một cái chuyện nữa. China and various others, they will be forced to pay stiff tariffs to. And remember this. This is a privilege. William McKinley. This is a privilege. Because it's the privilege of competing with our cherished companies. So we have companies. Đây là một cái đặc ân để mà có thể đấu cạnh tranh với những công ty của chúng ta. They're going to come in and they're going to have products, and they're stealing from us because they're taking our jobs, they're taking our. Họ đưa vào đây rồi họ lấy hết mấy công việc của chúng ta đi. And that's fine because they have to compete too. Nhưng mà đó là cũng tốt thôi, tại vì đó là họ phải cạnh tranh mà. Pretty stiff tariffs, but what we're doing is we're preserving our companies, but we're doing something more important. They don't have to pay either, because all they have to do is build their plant in the United States of America and hire. Họ cũng không cần cái gì, cái tốt nhất là họ cứ mang cái công ty của họ vào đây để mà xây dựng cái nhà máy ở đây. David, are you on board? He's on board. Thank goodness. Thank goodness. If he said no, I don't know if I could have been so enthusiastic about you. No, it'll make us a rich country again. Right now we own. Rồi sẽ làm cho đất nước chúng ta giàu có trở lại. Because of stupid stuff like this, and other countries, China in particular, they've done this for years and years. Ở những nước như là Trung Quốc họ làm cái chuyện này bao lâu đây rồi? $500 billion on average a year for years. They built their military with our money. So this will. Họ lấy. Them to do well. I want them to do well. You know, I made a great deal with them. They have to buy $50 billion a year of product. I thought they said 15. My guys, I said, what's tôi đã từng làm việc với họ là nói rằng là họ phải cần mua 50 tỷ hàng hóa của chúng ta. Họ tưởng là 15 tỷ mà quay lại nói là 50 tỷ. Tôi nói là lộn rồi, là tôi nói 50 tỷ. Như vậy thì mày cứ quay trở lại mình nói chuyện đi rồi quay lại đây là nó là 50 tỷ chứ không phải 15 tỷ. Thế mà họ quay lại họ đồng ý. Nhưng mà tôi cũng không muốn nói về cái chuyện đó. Tôi không đề cập tới chuyện đó. Chúng ta có những cái thương lượng rất tốt với lại Nhật Bản và nhiều nước khác nữa. Những cái kẻ thù của chúng ta nó còn gọi là nhẹ nhàng hơn chúng ta, hơn là những kẻ mà cạnh tranh chúng ta trong nước này. 5 years ago, we were a very respected. Chúng ta 5 năm trước là một cái đất nước được rất là kính trọng, tôn trọng. Nhiều thứ xảy ra mà tôi đâu có té ở chỗ này, té chỗ kia đâu. Té cầu thang máy bay đâu. I have a great memory. I can talk about hundreds of things at one time and always get back to that point that you were trying to make. I can do things that people can't do, but you know what? We have the biggest, this is the most important period
Đây là một cái thời điểm quan trọng nhất trong lịch sử của chúng ta. Chúng ta có một cái đất nước đang bị đi xuống và họ không có biết cái gì hết. Hôm nay họ đi mấy cái chỗ khác nhau, các cái tiểu bang khác nhau đó. Nhiều cái đất nước khác họ muốn những công ty của đất nước chúng ta. Chúng ta phải làm sao mà họ phải quay trở lại đây. Chúng ta sẽ làm cho nước này thật là mạnh mẽ. You know, we used to be an all tariff country in the 1890s, 1880s, 1890s, early 1900s, all tariffs. That was when our country was the richest. Cái thập niên 80, 90 là khi đó là đất nước chúng ta là một cái đất nước mà giàu có nhất. The Great Tariff Commission of like 1887. Với cái hệ thống thuế. Chúng ta lúc đó có rất là nhiều tiền. Rồi tới năm thập niên 90 họ bắt đầu đánh vào cái thuế thu nhập. Và bị đánh cắp đi cái phần cái sự giàu có của chúng ta. But we're like taking care of the whole world, and it's time for the world to take care of us. Does that make sense? Chúng ta đã từng lo lắng cho toàn thế giới, bây giờ đây là thời điểm của thế giới phải lo lắng cho chúng ta. Chúng ta sẽ trả hết nợ. Reduce taxes still further because that's what it's all about. We gave you the tax cut, and it was the biggest tax cut. Chúng ta sẽ cắt giảm thuế cho quý vị. We did more business with. Our revenues were greater with a much smaller number. You paid much less, and yet as a country we did much more business. Nếu mà quý vị trả tiền thuế ít thì là coi như là đất nước chúng ta là sẽ được nhiều hơn. Overwhelmingly endorsed by the rank and file membership of the Teamsters Union. They haven't endorsed. Tôi được sự ủng hộ của cái nghiệp đoàn tiền tiếp. 65%. I got a 65% number from the Teamsters. Tôi được 65% ủng hộ từ cái nghiệp đoàn tiền tiếp. I mean, where are they? I love them. Where are you? Họ đâu rồi? Oh, look at these guys. That's great. Thank you very much. That's great. That's great. Thank you. Now we got the firefighters endorse us. You probably heard they haven't. Giờ đây thì có nghiệp đoàn cứu hỏa cũng ủng hộ nữa. Look at that. Nhìn kìa. Cái đây nghiệp đoàn gọi là cứu hỏa Scranton ủng hộ ông Trump. Scranton là cái nơi ông đang đứng ở Pennsylvania. It's a very good-looking group of human beings, I will say. Một cái nhóm người hết sức là tuyệt vời ở đây. That's nice. Thật là tuyệt vời. Thank you very much. Cảm ơn rất nhiều. I didn't know you'd be here. Tôi không biết là quý vị ở đây á. Những người cứu hỏa. Every year for 60, 70, some crazy number of years, they always automatically do the Democrats. And the rank and file said, nhiều năm là họ đã bầu cho đảng Dân Chủ. Giờ đây họ ủng hộ cho tôi một cách quá sức luôn. And the same thing happened with the Teamsters. And that's happening also with the auto industry because và cái đó cũng xảy ra trong cái ngành xe hơi nữa. You're not going to have any jobs unless they vote, and if they vote for me, we'll have more autos being made in this country. Nếu mà đầu cho tôi là sẽ có nhiều cái xe, nhiều hãng xe sẽ sản xuất tại Hoa Kỳ. Because all it is a one-way street out of our country. We're going to rebuild the auto industry in our country. Chúng ta sẽ xây dựng lại cái ngành sản xuất xe hơi của chúng ta. Trong 60 năm qua là họ cứ chưa đi một đường một chiều đi vào đất nước này không à. Tôi yêu quý vị lắm nha. Great people. No, that's great. See, they don't go những người tuyệt vời. necessarily by the heads. The heads, although I have to say the head of the Teamsters is a terrific guy, tough guy,
good. He was fine with it. He was okay. He wants to go with, what the people want. Sean O'Brien, he's a great guy, and I don't know as well the firefighters, but as far as I'm concerned, he's a great guy. Has to be good. I like people that like me, don't we? Tôi thích những người mà thích tôi lắm. Chứ còn gì nữa. So we're pleased. Thank you, fellas, very much. It's great. Cảm ơn rất nhiều. Any fires lately? Have you put out any fires lately? Gần đây quý vị có dập tan cái đống lửa nào không? Mọi người thật là can đảm làm những cái chuyện công việc như quý vị đang làm. Your next senator, Dave McCormick, and everybody is really impressed with Dave. I know him for a long time. Everything was the best. He was the best student. He went to the best schools. He went out in business, became one of the most successful guys, ran one of the biggest funds and very successfully. And I don't know, you sure you want to do this? Yeah. I think I've talked a lot of people out of it. They see what I go through, I had more investigations than Al Capone. He killed a person. Tôi mà gọi là biết bao nhiêu thứ. Tôi bị điều tra còn nhiều hơn là cái thằng tội phạm Al Capone nữa. I've been investigated more than Alphonse Capone ever even dreamed about. Tôi còn bị điều tra còn nhiều hơn mà người nào có thể tưởng tượng ra, mơ ra. You want to come up for 1 second, David? Fast, come on. David có muốn lên đây và một vài phút không? Come on. Mời lên. All right, well, thank you. Great to be in Scranton with the next president of the United States. Thật là tuyệt vời đứng bên ông tổng thống ngay ở Scranton này. President Trump, we're so honored to have you here, and we Thưa are ông tổng thống, committed chúng tôi rất là vinh dự có ông ở đây to putting you back in the White House and changing để mà đưa ông trở lại Nhà Trắng. and sending Bob Casey packing. So thank you for being here. Cảm ơn ông đã tới đây. And what happens in Pennsylvania is or what happens for the country depends on what happens in the next 27 days. And as you know, Mr. President, I was 27 ngày tới sẽ quyết định đất nước chúng ta đi về đâu. Và nó xảy ra ở Pennsylvania. And I wasn't the best wrestler, but I always knew in college if I could get into the third period within a point or two, I would win. Tôi biết rằng ở trong cái trường đại học đó, lúc mà tôi đến mà tôi vào được cái học kỳ thứ 3 là chứ điểm mấy là tôi sẽ được. It's about fight. Thank you, Mr. President. Chúng ta sẽ chiến đấu. Cảm ơn tổng thống. Thank you, David. Cảm ơn David. Callista? Are you Callista? We have somebody else that I think is amazing. I had to compete with this guy. Có một người khác nữa tôi nghĩ cũng rất là tốt. And I thought it was going to be easy, but it wasn't. He was nasty. He was quick. He's smart as hell. Ông ấy thật là nhanh chóng và thông minh. A lot of people didn't know and didn't understand. He did amazingly well because he started really as a rookie, right? And he got up and he wiped a lot of very smart politicians off the stage. Ông ấy đứng lên và ông ấy đã hạ gục rất là nhiều những cái tay chính trị gia. I don't think I'm going to beat you. I said, you're not going to beat me. You're not going to. But he's a great guy. I mean, he's really smart and. Ông ấy thật là thông minh, còn muốn hạ gục tôi nữa. Because we can put him in charge of one of these big monsters and he'll do a better job than anybody you can think of. So Vivek, please. Ông muốn mời ông Vivek lên, một người đã từng là đối thủ của ông trong cái lúc mà tranh cử. Great job. Trong đảng Cộng hòa đó. Tough and he's smart. Ông ấy rất là cứng rắn, rất là giỏi. Không mời ông chỉ nói tên, gọi tên ông ấy thôi. Callista, will you please stand up? Callista, ông hãy đứng lên đi. You can stand up anyway. Ông cứ đứng lên đi. I know you are, and I know. Thank you very much, Joe. I appreciate Xin cảm ơn. it. Thank you very much, darling. Appreciate it. Scala, cảm ơn. Thank you. Congressional candidate Rob Bresnahan. Rob, thank you. Ông giới thiệu một số những cái ứng cử viên. Đó là ông ứng cử viên dân biểu liên bang. County Commissioner Chris Shermack. Và cái giới thiệu người ứng cử viên của giám sát viên của đại học đó. Thank you very much, Chris. Good job you're doing.
Mayor Carl Curran. Và thị trưởng. Thank you. Where's Carl? Thị trưởng Carl. He's here. I shook his hand a little while ago. Oh, hello. Thank you very much. Thank you for being here. Thank you very much, Mayor. I also want to send our love to everyone in Florida. They're going through a big one tonight. Gửi cái tình yêu của tôi tới với Florida, những người sẽ phải đối diện với cơn bão tối nay. Chúng ta sẽ cầu nguyện cho họ, mong là họ sẽ được an toàn. So often, you know, they talk about it and they talk because they want you to watch. This is the real deal. This is a bad one. Đây sẽ là một cái cơn bão thực sự tệ hại đó. Tôi nghĩ rằng là ông thống đốc sẽ làm điều tốt cho người dân. Đây là một số dữ kiện. Bà Kamala Harris là một người Marxist cực đoan, cực tả, còn hơn là cái bà Pocahontas nữa. Còn ai nghe cái bà Pocahontas đó đâu? Bà đó là cái người mà gọi là chủ trương giảm ngân sách cảnh sát đó. Bà ấy là một trong những người mà gốc gác xảy ra cái phong trào cắt ngân sách cảnh sát, mang ra những người mà tội phạm ra khỏi tù, dùng tiền mang họ ra. Có nhớ là cái thằng phóng viên CNN không? Anh nói rằng là đây là một cái cuộc biểu tình hết sức là thân thiện, ôn hòa, nhưng mà đằng sau lưng anh chàng ấy là cả một cái thành phố nó đang cháy, giống như là chiến tranh thế giới vậy. Bà Kamala Harris muốn xóa cái lực lượng cảnh sát di trú. Look to destroy our country. It's all will go to one thing. It's going to bankrupt your Medicare, bankrupt your. Nó sẽ làm cho cái Medicare, cái bảo hiểm y tế của chúng ta bị vỡ nợ. Bao nhiêu là đứa trẻ vượt biên qua đây? 325.000 đứa không biết ở đâu. State of California, she redefined child sex trafficking. These are words or phrases: assault with a deadly weapon and rape of an unconscious person. She said, from now on they will be called non-violent crimes. Bà ấy muốn làm cho những người mà tội phạm về vấn đề nhiều cái loại tội phạm không còn là tội phạm hình sự nữa, như là hãm hiếp hay là họ muốn lấy đi cây súng của quý vị lấy đi cái vũ khí của quý vị Ai trong phòng này có súng giơ tay lên coi. That's a tough job. No, she wants to confiscate your gun. Bà ấy muốn lấy đi cái súng của quý vị, tước đi súng của quý vị. Nếu không có súng thì có cái kẻ xấu tới nhà quý vị làm gì? Nếu mà không có cái súng nào trong nhà thì đúng là không có giải quyết được. Đó là cái vấn đề mà tu chiến án thứ hai này người ta cho như vậy. Quý vị sẽ không có được cái súng nào cả. She even called for free sex changes for illegal aliens in detention. Bà ấy còn muốn cho tiền đổi giới tính cho cái bọn mà tội phạm ở trong tù mà là bất hợp pháp. You can get, by the way, aside from the obvious, not such a great idea, it's a very, very expensive operation. Và cái tiến trình đó rất là tốn tiền. Để mà gọi là cải giống cho cái người mà di dân bất hợp pháp hoặc phạm tội mà ở tù, đang ở tù phải làm như vậy. Còn cái ông kia người ta gọi ông là bán cái băng vệ sinh của nữ trong nhà vệ sinh nam là làm sao? I'm not allowed to say that. Tôi không có muốn nói, tôi không được nói như vậy. Happened along, right? Can you even believe this? And yesterday, Tampon Tim said they want to abolish
the Electoral College, taking away all electoral power basically from the voters of places like Pennsylvania. Tim and Comrade Kamala are really a true threat. They are a true threat to democracy. I'm not a threat. Bà Kamala Harris, đồng chí Kamala Harris và ông Tim là cái niềm đe dọa đối với lại nền dân chủ. Tôi sẽ giữ lại cái nền dân chủ. Họ là thực sự là cái đe dọa đối với nền dân chủ của chúng ta đó. Incompetence, but she's surrounded by very smart, very vicious people that have to be, that are very radical left lunatics. Bà ấy được bao bọc xung quanh bởi những người mà cực tả. Có thể nhìn thấy họ làm được gì với lại những cái cuộc bầu cử chúng ta đó. Chúng ta phải rất là cẩn thận. Bà ấy họ là những người mà kẻ thù ngay bên trong lòng của chúng ta. Khi mà nói là kẻ thù, chúng ta cứ nghĩ là Trung Quốc với là Nga. Nhưng mà kẻ thù bên trong lòng chúng ta mới là những đám người mà gọi là bệnh hoạn nhất. Họ biết rằng những điều đó giả dối. Bà ấy biết cái Nga đâu có gì đâu. Đâu biết cái Nga là gì. Huh? No, he's not that young, ma'am. He's about 70 years old. She's pointing to a guy that's like in his... Where is... Yeah. Okay, so you take a child who's 5 years old. He knows more about Russia than my son. He knew nothing. And yet Adam Shifty Schiff came out of an intelligence hearing and he said, Donald Trump Jr. will go to jail for what he did with Russia. And just understand, the whole thing was a made-up scam by him and crooked Hillary and all these people. Tất cả những cái điều mà tố cáo liên quan tới Nga đó là một cái gọi là gian dối được ông ta phịa ra cùng với lại bà Hillary Clinton. Tất cả cái điều đó là một cái sự gian dối, lừa bịp. We're demanding that they retract the Pulitzer Prizes with damages. And we're doing very well in that case. But think of it. Hãy đi nghĩ đi. He knows nothing about. And I call him, I say, are you okay? He said, yeah, Dad, I know nothing about what they're talking about. I have nothing. Tôi có hỏi thằng con tôi là có ok không? Nói tôi không có biết rằng là họ vu cáo cái gì nữa. On a con job that he made up along with Hillary and some of the others. Now think of it. How bad you have to be to do that? He knows it's a phony story. They got caught, and now they've all admitted it was a con. It was a hoax, as we say. Một cái chuyện mà lừa bịp mà bây giờ chính họ đã phải thừa nhận đó là cái sự gian dối lừa bịp. Họ là những kẻ bệnh hoạn. Chúng ta phải thắng họ một cách tuyệt đối. Với cái phiếu của quý vị, vào tháng 11 tới đây chúng ta sẽ thắng cái bọn cực tả. Chúng ta đã từng có một cái nền kinh tế tốt nhất trong lịch sử thế giới. Với cái quý bầu quý vị, tôi sẽ ngăn chặn cái làn sóng di dân bất hợp pháp vào đất nước chúng ta. And I don't want to do that. I have a heart. I have a bigger heart than most of the people in this room. Let me tell you. But you have no choice. It's not. Tôi có một cái tấm lòng tốt cũng giống như là mọi người ở đây, còn hơn nữa. Nhưng mà chúng ta không có cái lựa chọn nào khác. Chúng ta phải trục xuất họ. Chúng ta bắt đầu bằng những cái kẻ mà xấu nhất trong những cái người mà di dân bất hợp pháp. Chính cộng đồng người da đen và cộng đồng người da màu, da nâu là bị ảnh hưởng. Tôi sẽ chấm dứt cái sự lạm phát và sẽ làm cho đất nước giàu trở lại. Lo về vấn đề an ninh. There'll be no cuts. We won't be raising the age like they're going to end up doing. They'll be raising Social Security by 5 or 6 years. Chẳng những tôi không giảm cái an sinh xã hội mà còn tăng nữa. It's not sustainable what they're doing.
We will terminate Kamala's insane electric vehicle mandate. Chúng ta sẽ chấm dứt cái chuyện mà bắt buộc chỉ xài xe điện của bà Kamala Harris. Với anh Elon Musk hỗ trợ, chúng ta sẽ cắt đi những cái sự mà gọi là phí phạm của chính phủ. Chúng ta sẽ ngăn chặn cái World War III, tức là chiến tranh thế giới thứ ba đó. Sẽ cung cấp những cái nguồn lực cho cảnh sát. Họ thì là coi như là hủy hoại cái lực lượng cảnh sát của chúng ta, lấy đi những cái quyền lợi của cảnh sát. Chúng ta sẽ xây dựng lại những cái thành phố chúng ta, kể cả cái thành phố mà ở Washington, thủ đô. We will get critical race theory and transgender insanity the hell out of our schools immediately. Sẽ xóa đi những cái mà cái vớ vẩn về cái vấn đề chuyển giới trong trường học. Ngăn chặn không cho đàn ông và chơi trong những cái môn thể thao của phụ nữ. Bảo đảm tự do tôn giáo, tự do ngôn luận. Mọi người sẽ được giàu có, mọi người sẽ được thăng tiến, rất nhiều cơ hội và hy vọng. Nhưng mà chúng ta phải thắng bà Kamala Harris. Chúng ta phải thắng lớn, mà lớn tới mức độ họ không thể ai gian lận được. Lớn quá không thể gian lận được. Phiếu bầu đã tới, hãy mời mọi người đi bầu với quý vị. After all we've been through together, we stand on the verge of the 4 greatest years in the history of our country. With your help now until election day, chúng ta đã chấp nhận 4 năm rồi, bây giờ đây với cái sự ủng hộ của quý vị, chúng ta sẽ đem nước Mỹ trở lại, đặt nước Mỹ đầu tiên. Chúng ta cùng yêu đất nước này. As an example, I didn't need this. I could be in the most beautiful beach in the world. Ví dụ như tôi đâu có cần làm mấy chuyện này, tôi có thể đi một cái nơi thật là đẹp mà để mà tự hưởng lấy. Nhưng mà tôi lại thích cái chỗ này hơn, còn hơn là ra ngoài biển nằm. Mà nó quan trọng hơn đối với tôi. Ngày 5 tháng 11 sẽ là cái ngày quan trọng nhất. Cùng nhau chúng ta sẽ làm cho nước Mỹ hùng mạnh trở lại, giàu có trở lại, khỏe mạnh trở lại, mạnh khỏe trở lại, tự hào trở lại, và chúng ta sẽ làm cho nước Mỹ vĩ đại trở lại. Xin cảm ơn tất cả mọi người. Cảm ơn mọi người, hãy đi ra và bầu đi. Đó là ông Trump vừa mới thêm một cái buổi nói chuyện ở Pennsylvania. Pennsylvania chắc chắn là một cái tiểu bang rất căng thẳng trong mùa tranh cử này. Ông đi tới đi lui rất là nhiều lần. Mới cách đây khoảng vài ngày, chưa tới một tuần lễ, ông đã quay trở lại Pennsylvania, ở Butler là cái nơi mà bị bắn hụt lần trước. Rồi giờ đây ngày hôm nay ở Scranton ở Pennsylvania một lần nữa, nơi mà phải giành giật với nhau từng khu phố nhỏ, từng thành phố nhỏ để mà có thể đạt được cái số phiếu của tiểu bang này, tiểu bang gọi là chiến trường. Ông đi xuống giao lưu với nhóm người của nghiệp đoàn cứu hỏa của Scranton ở cái thành phố này. Ông gặp gỡ mọi người.
Bản nhạc của AMCA, bản nhạc kết thúc mỗi lần cái buổi vận động tranh cử của ông thường được bắt đầu với bản nhạc khác. Để xem giờ đây thì giờ đây thì bão đang tiến vào ở trong Florida. Chúng ta sẽ cập nhật cái phần đó vào trong một cái clip khác. Giờ đây thì câu chuyện sẽ tạm chấm dứt ở đây. Xin hẹn gặp lại mọi người thêm một buổi nữa với phần tranh cử của ông Trump ở Scranton, Pennsylvania. Đi ra thu Hà Nguyễn, hậu duệ của chiến sĩ quân lực Việt Nam Cộng Hòa, sẵn sàng đấu tranh cho những cư dân làm việc chăm chỉ của thành phố Garden Grove để duy trì sự thăng tiến và thịnh vượng. Đi ra thu Hà Nguyễn cam kết quan tâm đến vấn đề sức khỏe, chi phí đại học và tiền tiết kiệm khi về hưu, cũng như sự phát triển của các tiểu thương. Hãy dồn phiếu cho Đi ra thu Hà Nguyễn cho chức vụ thị trưởng thành phố Garden Grove để cùng nhau xây dựng tương lai tốt đẹp hơn cho bản thân và cộng đồng chúng ta. Kính chào quý vị đồng hương, tôi Philip Nguyễn, ứng cử nghị viên thành phố Garden Grove, địa hạt 2, trên tinh thần đoàn kết để tranh đấu cho quyền lợi an sinh xã hội và an bình chung của xã hội chúng ta. Xin đồng hương hãy dùng phiếu bầu cho Philip Nguyễn. Philip Nguyễn xin chân thành cảm ơn lá phiếu của quý vị đồng hương. Chúng tôi hân hạnh giới thiệu đến các bạn các dịch vụ của văn phòng công ty chúng tôi: DMV, sang tên xe, bảo hiểm, dịch thuật, các dịch vụ pháp lý và đầu tư. Với phương châm phục vụ uy tín, tận tâm và giá cả phải chăng, chúng tôi cam kết rằng dịch vụ của chúng tôi sẽ đem lại sự thỏa mãn cho quý khách. With delicate scents like rosehip, pearl powder, aloe vera, cherry blossom, royal jelly and honey, Lover Care will make you love your skin again. Lover Care. Love to care. Chương trình đầu tư cổ đông với mức vốn từ 150.000 đô. Quyền lợi thẻ xanh 10 năm, hoàn vốn sau thời hạn đầu tư, lợi nhuận hàng năm, định cư cho cả gia đình. Quy trình hồ sơ đơn giản, hiệu quả, liền mạch. Hãy hành động ngay từ bây giờ để hiện thực hóa ước mơ. Chuyển hàng nhanh nhất và chuyên nghiệp nhất với mạng lưới kết nối từ Hoa Kỳ đến Việt Nam. Chúng tôi đã dời về 14211 Beach Boulevard, thành phố Westminster. Hãy ghi danh lấy hàng tại vietlinkglobal.com 714-901-9019. Kính thưa quý đồng hương, chúng tôi là cựu nghị viên Phát Bùi, vừa mãn nhiệm kỳ 8 năm phục vụ cư dân. Này tiếp tục dấn thân tranh cử thị trưởng thành phố Garden Grove. Là thị trưởng, chúng tôi quyết tâm bảo vệ an ninh cho cư dân thành phố bằng cách mạnh tay giải quyết nạn vô gia cư, tăng cường thêm cảnh sát, truy bắt tội phạm, kể cả tội trộm cắp dưới 1.000 đô, cải thiện thời gian duyệt xét xây thêm nhà ADU xuống còn vài tuần. Xin đồng hương hãy dồn phiếu trước ngày 5 tháng 11 cho Phát Bùi, một người tận tâm, nhiều kinh nghiệm và luôn phục vụ cho cộng đồng. This is only one instance of the reality that East Bay residents have to face right here, right now. Are you going to accept this reality for generations to come? Or do you want change? My name is Dr. Jennifer Tran, and I'm running for Congress to represent you. Join me if you want sensible solutions and real progress. Đây là một cái thực tế mà người dân tại Oakland đang đối diện hàng ngày. Quý vị muốn tiếp tục chấp nhận cái thực tế này hay không? Hay là muốn thay đổi? Tôi là tiến sĩ Jennifer Trần và tôi đang ra tranh cử cho chức vụ dân biểu Quốc hội Liên bang khu vực 12. Hãy tham gia cùng với tôi nếu quý vị muốn thay đổi.